Ok, từ chụp chân, chân thẳng lưng thẳng, hai tay lên cao, thế nào hít từ vào, thở ra, đầu xuống, đầu chấp chân, slowly từ nào hít từ vào, lên hai tay lên, thở ra, từ xuống, cúi xuống, đầu xuống cổ, từ nào hít từ vào, lên, thở ra, từ xuống. Một lần nữa, nào hít từ vào, hai tay lên, lưng thẳng, thở ra, từ xuống. Lần cuối nha, last one now hít từ vào, thở ra, từ xuống, slowly từ hít, thở bên trong chịu đấy. Một, cố lên từ hai, ba, bốn, năm, sáu, đầu lên hai tay lên, từ nào hít, thở ra tay phải nằm bàn chân, tay trái sau, mặt lên sau. Từ tiếp hai tay lên, từ nào hít thở ra bên phải, mắt lên sau. Nào hít từ vào lên, thở ra từ xuống. Nào hít từ vào một lần nữa, thở ra bên phải. Lần cuối last one, nào hít từ vào, thở ra từ bên trái, chủ đây hít thở bên phải, mắt lên sau, nhìn tay trái. Một, hai, ba, bốn, năm, sáu, từ nào hít từ vào, thở ra bên phải, mắt nhìn sau cổ. One, two, three, four, five, six, đầu lên hai tay lên, thở ra hai tay xuống, từ từ chân phải cấp, gối bên phải nhé, slowly từ từ. Take your knee right side, chân trái thẳng, hai tay lên cao, mắt lên thẳng, từ nào hít thở ra hai tay xuống, đầu xuống, slowly từ từ cô lên. Nào hít từ vào lên một lần nữa, thở ra đầu xuống hai tay thẳng, mắt nhìn xuống, chân trái thẳng, cô lên, keep your left leg straight. Nào hít từ vào lần cuối last one, thở ra cúi xuống cổ hai tay thẳng, lưng thẳng, hít thở bên trong chịu đây. Một, hai, cô lên chú, ba, bốn, năm, sáu, đầu lên từ từ hai tay lên, để nào hít thở ra tay trái, chân phải, tay phải chân trái nắm gót trên, xoay quay, mắt nhìn lên. Nào hít từ vào hai tay lên, lưng thẳng nhá, thở ra hai tay sau lưng, hai tay đằng trái, từ từ đầu xuống bên forward, slowly từ từ tay lên cao, lift your both hand up. Nào hít từ vào lên hai tay lên, thở ra từ từ xuống, tay trái xuống, tay phải nắm gót trên, xoay quay, mắt nhìn lên, drop your left palm. Nào hít từ vào lên hai tay lên, thở ra hai tay sau lưng, hai tay đằng trái, từ từ đầu xuống, tay lên cao, slowly từ từ. Try to lift your hand up. Lần cuối nhá, last one. Nào hít từ vào, thở ra tay trái xuống, tay phải nắm gót trên, xoay quay, mắt nhìn lên chủ đấy. Một, hai, ba, cô lên, bốn, năm, sáu, đầu lên hai tay lên, từ nào hít thở ra hai tay sau lưng, hai tay đằng trái, đầu xuống, hít thở bên trong, slowly từ từ bên forward. One, two, three, four, five, six, đầu lên hai tay lên, từ nào hít từ vào, từ từ thở ra tay phải xuống, mầm lên, xoay quay, slowly từ từ. Từ từ mầm xuống, hai tay lên, từ nào hít từ vào, thở ra, same here, hai tay xuống, tay thẳng lưng thẳng, cầm xuống, ngực xuống. If you can, drop your chest, drop your chin.
từ một lần nữa nào hít từ vào thở ra tay phải xuống mầm lên xoay vậy rotate your shoulder lift your chest từ mầm xuống hai tay lên nào hít thở ra đầu xuống hai tay thẳng cầm xuống ngực xuống lưng thẳng lần cuối nhé last one nào hít từ vào thở ra tay phải xuống mầm lên slowly try cô lên mầm lên cao giữ đấy từ cô một hai ba bốn năm sáu từ mầm xuống hai tay lên để nó hít thở ra hai tay xuống tay thẳng lưng thẳng cầm xuống ngực xuống slowly từ mắt nhìn thẳng if you can drop your chest drop your chin look forward one two three four five six đầu lên hai tay lên lưng thẳng mắt nên thẳng để nào hít thở chặt tay chạy cấp 6 tay phải nằm gọt chân nên bên trái look at your left side one two three four five six đầu lên hai tay lên thở chặt hai tay xuống quay lại come back chân thẳng left chân từ đôi chân nhé slowly từ chân trái cấp gối bên trái slowly chân phải thẳng mầm xuống hai tay lên cổ để nó hít từ vào thở ra đầu xuống đầu chắp chân từ tiếp để nó hít từ vào lên hai tay lên mặt lên thẳng thở ra hai tay xuống đầu xuống slowly từ chân thẳng đầu chắp chân nào hít từ vào lên lần cuối last one thở ra từ xuống nào hít từ vào lên thở ra đầu xuống chú đại hít thở bình thường chú một hai ba bốn năm sáu đầu lên hai tay lên để nào hít thở ra tay phải xuống ok slowly từ từ xoay vậy mắt nhìn lên nằm gót chân nào hít từ vào lên hai tay lên thở ra hai tay sau lưng hai tay thẳng đầu xuống slowly từ từ tay lên cao cô lên nào hít từ vào lên một lần nữa thở ra tay phải xuống cô tay trái nằm gót trên xoay vậy ok slowly try nào hít từ vào lên đầu lên hai tay lên thở ra hai tay sau lưng hai tay đằng trái cúi xuống đầu xuống nhé slowly từ từ lần cuối last for now hít từ vào thở ra tay phải xuống tay trái nắm gót trên dù đây slowly từ từ mắt nhìn lên một hai ba bốn năm sáu từ nào hít từ vào thở ra hai tay sau lưng hai tay đằng trái từ từ cúi xuống bend forward hít thở bình thường một hai ba bốn năm sáu đầu lên hai tay lên từ từ tiếp thở ra tay chạy sau tay chạy xuống mầm lên xoay quay cô lên cổ từ từ mầm lên cao lift your hip up mầm xuống hai tay lên từ nào hít từ vào thở ra hai tay xuống tay thẳng lưng thẳng cầm xuống ngực xuống if you can drop your chest drop your chin nào hít từ vào lên một lần nữa thở ra tay chạy xuống mầm lên tay chạy sau lưng slowly mầm xuống để nào hít từ vào thở ra hai tay xuống tay thẳng lưng thẳng slowly từ từ cầm xuống ngực xuống lần cuối nhé last one nào hít từ vào thở ra tay chạy xuống mầm lên
Dù đây slowly từ từ cô lên. 1 2 3 4 5 6 từ từ mông xuống hai tay lên. Từ nào hít thở và hai tay xuống tay thẳng lưng thẳng. Dù đây hít thở bình thường. 1 2 3 slowly từ từ. 4 5 6 đầu lên hai tay lên mắt nên thẳng. Từ nào hít thở ra tay phải gấp sáu tay chạy nằm gót chân. Mắt nên xuống slowly từ từ nên bên trái nên bên phải. 1 2 look at your right side. 3 4 5 6 ok hai tay lên thò chặt tay xuống chụp chân chân trái thẳng lật chân lật tay relax từ từ hai chân gấp then slowly từ từ lưng thẳng shake your knee do butterfly 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 lưng thẳng then slowly từ từ hai tay lên cao then nào hít tay vào thò và hai tay xuống mầm lên dù đây cô slowly từ từ mầm lên cao hold is there 1 2 3 4 5 6 từ từ mầm xuống hai tay lên then nào hít thò và hai tay xuống tay thẳng lưng thẳng slowly từ từ tay thẳng lưng thẳng 1 2 3 4 5 6 đầu lên hai tay lên từ đó hít thở ra slowly từ từ hai tay xuống hai tay nằm gối từ từ chụp chân từ đó hít thở ra đạp gối quỳ xuống cổ mắt lên xuống nào hít tay vào từ từ tiếp nhá slowly ôm chân thở ra từ từ xuống nào hít tay vào lên chụp chân lưng thẳng thở ra từ từ xuống nào hít tay vào lên thở ra từ từ xuống hai lần chú một nào hít tay vào chụp chân lưng thẳng thở ra từ từ xuống cô lên đạp gối press your knee down nào hít tay vào lên một lần nữa one more chụp chân thở ra từ từ xuống slowly từ từ cúi xuống lưng cúi last one nào hít tay vào thở ra từ từ xuống dù đây hai tay gấp tới đầu xuống lưng thẳng bên forward one hít thở bên thẳng 2 3 4 5 6 từ nào hít tay vào lên chụp chân ôm chân lưng thẳng từ nào hít thở ra đầu xuống mắt nên xuống one từ từ thẳng lưng keep your spine straight 2 look down 3 4 5 6 từ từ mắt nên thẳng hai tay lên chuột từ nào hít tay vào chân phải lên hai tay nằm gọt chân lưng thẳng nhá tay thẳng chân thẳng lưng thẳng hít thở bên thẳng 1 2 3 4 5 6 từ từ hai tay gấp tới đầu chắp chân chân thẳng lưng thẳng let your forehead on your knee 1 2 3 4 cô lên cô 5 6 từ từ chân thẳng tay chạy nằm bên chân tay phải sau mắt nên sau nên tay phải look at your right palm 1 look back 2 3 4
5 6 từ từ tay phải lên trước tay phải xuống slowly xoay quay mắt nhìn lên chân thẳng cô lên nhìn bên trái mắt nhìn lên one look at your left side two 3 4 slowly từ từ 5 6 ok chân xuống chụp chân hai tay lên chuột lưng thẳng đôi chân nhé để nào khi tay vào chân trái hai tay nắm gót trên lưng thẳng lift your left leg one tay thẳng lưng thẳng chân thẳng two 3 4 5 6 hai tay gập tới đầu lên cao đầu chóp chân hít thở bênท้องlưng thẳng cổ slowly từ từ cô lên hai tay gập tay one bend your elbow two 3 stretch your leg 4 5 6 từ từ chân thẳng tay phải nằm bên chân tay trái sau mắt nhìn sau lưng thẳng nhìn tay trái một try to look back two 3 4 5 6 tay trái lên trước tay trái xuống xoay quay slowly từ từ chân thẳng nhìn bên phải mắt nhìn lên look at your right side one two 3 cố lên 4 5 6 từ từ xuống chụp chân một lần nữa hai tay ôm chân lưng thẳng để nào hít thở ra mặt nhìn xuống chủ đây hít thở bên thoáng look down một hai ba bốn